Dạ em xin chào thầy. Thì sau khi nhóm em các bạn đã thêm các task tương ứng với user story thì sau đây tụi em sẽ xin phép được bắt đầu cái sprint này. Thì sprint này tụi em đã set thời gian hết rồi. Giờ tụi em sẽ chỉ việc bắt đầu thôi. Sprint này bắt đầu từ 9 giờ sáng ngày 22 tháng 5 2023, kết thúc là vào 11 giờ 59 tối ngày 26 tháng 5 2023. Em xin phép được bắt đầu. Đây. Thì em xin phép được bắt đầu. Vâng, vậy là cái sprint của chúng em đã bắt đầu. Và đây là các task của tụi em. À, sau đây video báo cáo của nhóm em về việc xây dựng các user story cũng như thêm user story vào sprint 1 và thêm các task vào sprint 1. Đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn thầy ạ.